Ngày 17 tháng Giêng là ngày lễ kính Thánh An-tôn Viện Phụ, hay còn gọi là Thánh An-tôn Cả, và cũng được gọi là An-tôn miền Ai Cập, An-tôn ẩn sĩ hay An-tôn sa mạc. Ngài là nhà lãnh đạo nổi bật trong số các giáo phụ sa mạc. Tiểu sử về Thánh An-tôn được viết bởi Thánh Athanasio thành Alexandria, đã giúp phổ biến khái niệm về đan tu, đặc biệt tại Tây Âu qua các bản dịch tiếng Latin. Thánh An-tôn thường bị nhầm là tu sĩ đầu tiên, nhưng tiểu sử và các nguồn khác cho thấy rõ ràng trước đó đã có nhiều tu sĩ khác. Tuy nhiên, Ngài là vị tu sĩ đầu tiên chịu đến sống trong hoang mạc. Các chuyện kể về Ngài chịu cám dỗ siêu nhiên trong suốt giai đoạn sống trong sa mạc miền Đông Ai Cập đã tạo cảm hứng cho nhiều tác phẩm văn học và nghệ thuật phương Tây. Thánh An-tôn chào đời năm 250 tại Khorma gần Hierakles, miền Thượng Ai Cập. Cha mẹ Ngài nổi danh giàu có lẫn đạo đức, đã lo lắng dạy dỗ Ngài sống đạo ngay từ nhỏ. Khi được 18 tuổi thì cha mẹ Ngài qua đời. 6 tháng sau ngày mất cha mất mẹ, tại một giáo đường, thánh nhân đã nghe đọc lời sách thánh: nếu con muốn nên trọn lành, hãy về bán hết của cải và đem phân phát cho kẻ nghèo khó rồi theo ta. Tưởng như Thiên Chúa nói riêng với mình. Ngài đã về bán hết của cải và đem phân phát cho người nghèo khó. Sau khi lo lắng gửi gắm em gái của mình cho một nữ tu viện, Ngài lui vào sa mạc để làm việc và cầu nguyện. Ngài theo đuổi cuộc sống rất khắc khổ, chỉ ăn bánh với muối và uống nước mỗi ngày một lần sau khi mặt trời lặn. Để giữ được sự cô tịch trọn vẹn, Ngài còn ẩn thân vào một ngôi mộ bỏ trống. Thỉnh thoảng một người bạn mang bánh đến cho Ngài, nhưng ma quỷ đã tìm cách quấy phá để trục xuất Ngài ra khỏi căn phòng và cuộc sống khắc khổ. Chúng thường hay la hét và hiện hình kỳ quái. Phản ứng lại, thánh nhân thường cầu nguyện nhiều hơn và tăng gấp nhiều lần những việc hãm mình. Giận dữ vì các mưu mô bị thất bại, ma quỷ còn công khai hành hạ Ngài nữa. Vào một ngày kia, người bạn mang bánh đến bỗng thấy thánh nhân nửa sống nửa chết, mình đầy thương tích. Nhưng khi vừa bừng tỉnh, thánh nhân liền trỗi dậy và la lớn: tôi còn sẵn sàng chiến đấu. Lạy Chúa, không có gì có thể tách lìa con khỏi lòng yêu mến Chúa được. Vì những đau đớn vì các cuộc tấn công của ma quỷ, Ngài khinh bỉ trả lời: ồn ào chỉ vô ích thôi. Dấu thánh giá và lòng tin tưởng vào Chúa là những thành trì kiên cố. Thánh nhân luôn tin tưởng nơi Chúa. Ngày kia được an ủi trong tâm hồn và cảm thấy là ma quỷ đã lùi bước. Ngài cầu nguyện: ôi lạy Chúa, Chúa ở đâu? Sao Chúa không ở đây lau sạch nước mắt và xoa dịu những giày vò của con? Tiếng Chúa trả lời: Cha ở gần con, Cha giúp con chiến đấu. Bởi vì con đã chống trả lại ma quỷ, Cha sẽ bảo vệ quãng đời còn lại của con. Cha sẽ làm cho tên con rạng ngời trên trời. Tràn đầy nghị lực, thánh nhân trỗi dậy tạ ơn Chúa. Muốn xa mọi người hơn nữa, Ngài vượt sông Nin đến trú ngụ trong một pháo đài hoang phế đầy những rắn rết. Nhưng sự thánh thiện của Ngài như một sức nam châm vẫn thu hút nhiều người tìm đến làm môn đệ. Thế là một phong trào ẩn tu nổi lên mạnh mẽ. Sa mạc mọc lên những mái tranh. Từ đó không ngừng vang lên những lời kinh ca khen Chúa. Thánh nhân trở nên vị thủ lãnh của nếp sống ẩn tu. Do vậy, Thánh An-tôn đã 2 lần từ giã sa mạc. Vào năm 311, khi có cuộc bách hại của Alasimio, Ngài nói: nào ta cùng đi chiến đấu với anh em ta. Ngài lên đường đi Alexandria. Người ta thấy thánh nhân khích lệ các tù nhân nơi các trại giam, theo họ tới trước quan tòa và khuyên nhủ họ can đảm chết vì đạo. Ngài còn xuống hầm trú
để an ủi các linh mục. Ngài thoát chết một cách lạ lùng. Cuộc bắt hại chấm dứt được một năm, thánh nhân lại tìm về sa mạc. Số các môn sinh ngày càng tăng thêm đông. Sợ bị cám dỗ thành kiêu căng và thấy gương các thánh tử đạo, Thánh An-tôn khao khát sống khắc khổ để đền tội. Ngài tiến sâu hơn nữa vào sa mạc. Sau 3 ngày đi theo đoàn người buôn bán, Ngài dừng lại gần biển đỏ dưới chân núi Khonsim và dựng một căn lều vừa đủ để nằm để ở. Dân Bedouin cho Ngài bánh ăn. Về sau, các môn sinh tìm tới và mang cho Ngài một cái xuồng với một ít hạt giống. Đây là nguồn gốc của tu viện Thánh An-tôn, một tu viện theo nghi lễ Copte ngày nay vẫn còn. Lần thứ hai, thánh nhân trở lại Alexandria theo lời mời của Đức Giám mục Athanasio để chống lại Lạc giáo. Dân chúng cả thành chen lớn nhau đi đón Ngài. Các lương dân cũng bảo nhau, chúng ta đi gặp người của Thiên Chúa. Nhiều người cảm động vì những bài diễn thuyết và những phép lạ Ngài đã làm, đã xin lãnh bí tích rửa tội. Người ta cứ tưởng sẽ gặp một lão già 80 hoang dại, nhưng rất ngạc nhiên khi thấy Ngài lịch sự, sử dụng ngôn ngữ văn hóa và diễn tả tư tưởng rất uyên thâm. Các triết gia ngoại giáo ngạc nhiên hỏi Ngài làm gì được trong sa mạc, không có sách vở chi hết? Thánh nhân trả lời, thiên nhiên đối với tôi là một cuốn sách mở rộng. Và người ta ngỡ ngàng khi những điều thánh nhân đã khám phá được trong cuốn sách vĩ đại này của đấng tạo hóa. Điều đáng kể dường như không phải những nhiệm nhặt Ngài theo đuổi, mà là tâm hồn trong trắng Ngài kết hiệp mật thiết với Chúa. Ngài nói, hư danh là kẻ thù nguy hiểm nhất của chúng ta. Danh tiếng của Thánh An-tôn lan rộng đến nỗi vua Constantino và con cái của ông đã viết thư tham khảo ý kiến của Ngài. Môn sinh Ngài hãnh diện lắm, nhưng Ngài bảo họ đừng ngạc nhiên lắm khi thấy nhà vua là một con người viết thư cho một con người. Đáng ngạc nhiên là chính Thiên Chúa đã muốn viết luật cho loài người và đã nói với chúng ta qua Đức Giêsu Kitô. Và trả lời cho lớp người vương giả, Ngài dùng những lời cao thượng để khuyên họ biết khinh chê danh vọng mà nhớ tới cuộc chung thẩm. Khi Ngài đã qua 90 tuổi, Thiên Chúa có một thị kiến đưa Ngài đến thăm Thánh Phaolô ẩn tu trong sa mạc. Ngài còn được cho biết là sẽ sống tới 105 tuổi. Biết sắp tới giờ từ giã trần gian, Ngài đi thăm anh em lần chót. Ngài nói với họ về sự chết với niềm vui của người hồi hương. Họ đã khóc ròng, nhưng Ngài khuyên nhủ họ, hãy sống như phải chết mỗi ngày, hãy cố gắng noi gương các thánh. Thánh nhân trở lại núi với 2 môn sinh. Trong căn phòng nghèo nàn của mình, Ngài đã phó linh hồn trong tay Chúa lúc 105 tuổi. Chúng ta biết được ân sủng, giai thoại quý báu của đời Thánh An-tôn là nhờ Thánh Athanasio kể lại. Giáo hội thưởng công cho thánh nhân. Với một lòng yêu mến Chúa dạt dào, Thánh An-tôn đã làm gương cho nhiều người về đời sống thánh thiện và các nhân đức siêu việt của người. Thánh nhân qua đời ngày 17 tháng Giêng năm 356. Vào năm 561, xác thánh nhân được cải táng trong nhà thờ Kính Thánh Gioan Tiền Hô tại Alexandria. Các giáo hội Trung Đông đã sùng kính Thánh An-tôn đầu tiên tràn qua Âu Châu, và giáo hội đã chính thức tôn phong Ngài lên bậc hiển thánh. Lạy Chúa, Chúa đã cho Thánh An-tôn viện phụ sống một đời phi thường trong sa mạc để phụng sự Chúa. Xin Chúa nhận lời người nguyện giúp cầu thay cho chúng con biết quên mình, để một niềm tin yêu Chúa trên hết mọi sự. Amen.